Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn trai tái sinh trước khi ngày tận thế đến. Hắn điên cùng tích trữ hàng, chỉ chờ ngày tận thế đến. Ở cùng Tiểu Tam ăn uống no say, xưng vương ngày tận thế, nhưng ngày tận thế không đến. Bởi vì tôi cũng được tái sinh, báo tin tức ngày tận thế cho quốc gia. Sóng yên biển lặng, thiên hạ thái bình. Còn bạn trai bị kẻ cho vay nặng lãi truy đuổi. Kiếp trước bạn trai tôi và Tiểu Tam vì để chạy trốn đã đẩy tôi vào đám thây ma. Nhìn nụ cười may mắn vì thoát chết của họ, tôi cố nén nỗi đau bị cắn, dùng hết ý thức cuối cùng, cố gắng đuổi kịp họ, một người cắn một miếng. Thế là chúng tôi trở thành ba thây ma mặt đối mặt nhau. Tiếng sấm ngoài cửa sổ vang lên, tôi bỗng nhiên tỉnh dậy. Trước mắt không phải ngày tận thế, mà là trần nhà. Tiếng sấm ngoài cửa sổ làm gián đoạn giấc ngủ của tôi. Giấc mơ này cũng thật quá đi mất. Tôi đổ mồ hôi lạnh. Tôi sờ sờ cổ mình trong lo sợ, dường như còn sót lại ở đó nỗi đau khi bị thây ma cắn. Điện thoại bỗng nhiên đổ chuông. Người gọi đến hiển thị là Mao Bất Phàm. Tôi bắt điện thoại. Tiểu Hân, sính lễ 16.800 tệ thực sự quá nhiều, chúng ta thương lượng lại nhé. Trái tim tôi run rẩy. Trong giấc mơ, Mao Bất Phàm cũng hỏi sính lễ có thể đổi thành 68.000 không? Vậy nên đó không phải là ác mộng. Tôi thật sự đã từng bị Mao Bất Phàm hại chết rồi lại tái sinh. Nhà anh thật sự không có nhiều tiền như vậy. Hay là không cần sính lễ nữa có được không? Hôn nhân trắng, hai bên cùng không bỏ ra. Tôi có bị mù mới kết hôn với anh. Một tên chẳng làm ăn được gì còn muốn cưới tôi. Tôi nhanh chóng ổn định lại, mở miệng nói. Sính lễ gì đó đều không quan trọng, miễn là chúng ta sống tốt là được rồi. Không sai một chữ với câu trả lời của kiếp trước. Chủ yếu nhắm vào sự thận trọng. Anh biết ngay con người của em mà, chắc chắn có thể hiểu cho anh thôi. Trong lòng tôi lại lập tức dấy lên nghi ngờ. Hắn kiếp trước căn bản chưa từng nói câu này. Chẳng lẽ hắn cũng sống lại rồi sao? Tôi chiếu lệ đáp lại vài câu, rồi cúp máy. Kiếp trước chắc là mối nghiệt duyên của hai chúng tôi hận nhau đến mức muốn giết chết đối phương. Ít nói ít sai, tuyệt đối không thể bị hắn phát hiện. Tôi cũng được tái sinh rồi, tôi không muốn gây rắc rối vào thân. Sau đó tôi nhanh chóng mở lịch trên điện thoại ra, nhìn vào ngày tháng. Là 5 ngày trước ngày ẩn thế. Thời gian gấp gáp. Tôi lập tức bấm vào trình duyệt, tìm kiếm tin tức về bệnh nhân đã phát sốt. Xem tin tức thật kỹ xong. Sau đó tôi trang bị đầy đủ vũ khí, đến một trạm điện thoại công cộng, gọi cho 110. Tôi muốn báo cảnh sát, có người nghi ngờ buôn bán ma túy. Cảnh sát của Nhiên đã trở nên nghiêm trọng. Cẩn thận hỏi chi tiết tình huống khi ấy. Tôi có trí nhớ rất tốt. Nhớ lại những trường hợp điển hình ở thành phố này. Hôm nay Vương Tử Cương có 22 tòa nhà ở quận Sán Sán trước khi nhiễm vào Sambi còn bệnh nhẹ. Anh ta tưởng là bị cảm lạnh, không để ý lắm. Sau này virus bắt đầu gây đau đầu, sốt não, đau lưng, chóng mặt. Nhưng anh ấy là một lập trình viên khắc khổ. Vấn đề này thường rất hay gặp phải nên không coi là chuyện gì to tát. Cho đến đêm đó, anh ta đột nhiên biến dị, cắn vào người vợ bên cạnh. Hàng xóm nghe thấy tiếng hét và gọi cảnh sát. Tuy nhiên, các bác sĩ và cảnh sát không có mặt kịp thời. Ban đầu, mọi người nghĩ đó chỉ là một tin buồn không đáng có. Cho đến khi virus bùng phát lần lượt khắp nơi, liên quan đến tất cả mọi người. Cảnh sát bên kia điện thoại cẩn thận ghi lại manh mối. Tôi nhắc nhở, kẻ buôn ma túy có thể bị ết, nhất định phải phòng hộ cho thật tốt. Hắn rất hung hăng. Tốt nhất là dùng còng tay để hạn chế hành động của hắn. Chúng tôi biết rồi, chúng tôi sẽ chú ý. Xin vui lòng cho biết tên điện thoại của bạn. Tôi úp mở một lúc rồi nói. Quần chúng nhiệt tình vùng Triều Dương. Nói xong thì tôi vội vã đi về phía siêu thị. Mặc dù đã báo cáo lên quốc gia, nhưng để thận trọng, tôi định chuẩn bị phòng hờ, mua một số vật tư cần thiết. Tôi gọi cho bố mẹ trên đường đi, bảo họ tích trữ thêm đồ ăn và đồ dùng đề phòng. 2 ngày nay ít đi ra ngoài. Họ sống ở nông thôn, trong nhà có vườn rau. Tôi không quá lo lắng. Tôi kiểm tra thẻ ngân hàng, số dư còn hơn 10.000. Tiết kiệm một chút là đủ sống mấy tháng rồi. Tôi đi lại trong siêu thị và mua 10 kg thịt đông lạnh. Cho dù có bao nhiêu tủ lạnh cũng không bỏ được. Trứng mua mấy trụ vỉ, có thể bảo quản ở nhiệt độ bình thường trong 1 tháng. Rau và trái cây mua mấy cân. Dù sao không để được nửa tháng thì hỏng rồi. Mua quá nhiều là vô dụng. Gạo, bột mì, dầu đậu nành, những thứ này mua mấy chục cân. Sau đó mua một ít thịt đóng hộp, lương khô, mì ăn liền, nước khoáng. Đề phòng trường hợp phải chiến đấu với thây ma. Tôi lại mua mũ bảo hiểm, găng tay nhựa, dao làm bếp. Tổng số tiền đã tiêu đến cuối cùng là hơn 9.000 tệ. May mắn là không vượt quá ngân sách. Tôi lấy điện thoại ra quét mã, kết quả là một tiếng đinh vang lên. Âm thanh điện tử lạnh lẽo, báo cáo số dư của bạn không đủ. Chị Thu Ngân nhìn tôi hoài nghi. Tôi đổ mồ hôi lạnh, nhanh chóng kiểm tra tin nhắn thẻ ngân hàng.
phát hiện số dư thẻ ngân hàng chỉ còn 2 xu. Là Mao Bất Phàm, tôi lập tức gọi điện thoại cho anh ta. Nhưng đáp lại chỉ là những tiếng tút tút ngắt máy. Bạn trai tái sinh trước khi ngày tận thế đến. Hắn điên cùng tích trữ hàng, chỉ chờ tận thế đến, dẫn Tiểu Tam đi ăn uống no say. Xưng vương ngày tận thế, nhưng ngày tận thế không đến. Bởi vì tôi cũng được tái sinh nên đã báo tin tức ngày tận thế cho quốc gia. Sóng yên biển lặng, thiên hạ thái bình. Còn bạn trai bị kẻ cho vay nặng lãi truy đuổi. Những người xếp hàng thanh toán phía sau bắt đầu náo động, không ngừng thúc giục tôi. Đột nhiên, WeChat hiện lên một tin nhắn, bạn thân mời tôi đi ăn cơm. Tôi nắm lấy cọng rơm cứu mạng, vội vàng hỏi cô ấy có thể cho tôi mượn 10.000 đồng không. Bạn thân không nói hai lời, giây sau liền chuyển tiền. Tôi lập tức nhận tiền, quét mã thanh toán. Chị Thu Ngân khôi phục lại nụ cười, hỏi tôi có cần giao hàng đến tận nhà không. Tôi gật đầu báo địa chỉ của bạn thân. Một đầy bất ngờ đáng sợ đã qua, tôi thở phào nhẹ nhõm. Điện thoại đột nhiên hiện lên cuộc gọi video của bạn thân. Cô ấy cười hì hì nói, vừa quên kiểm tra xem có phải là chính mình không. Cậu nói công chúa xin vui lòng chuyển tiền. Gặp lại cô ấy vẫn còn sống, khuôn mặt xinh đẹp. Mắt tôi chua xót, rơi nước mắt. Kiếp trước thây ma bùng nổ, bạn thân tôi đã bị bọn côn đồ chiếm nhà. Cuối cùng bị ném vào đám thây ma mà chết. Công chúa, cậu là công chúa sao? Đừng khóc, tôi chớp mắt thật mạnh. Tôi mua đồ đến nhà cậu hãy dọn dẹp trước đi. Khoảng thời gian này tôi sẽ ở chỗ cậu. Bạn thân tôi bị sốc khi nhìn hàng núi vật tư. Chúng ta lại phải phong tỏa thành phố rồi. Tôi đang ở trong nhà nhiệt tình thu dọn đồ đạc. Đúng vậy, chúng tôi hợp tác làm hơn 1 tiếng mới xong. Bụng của cả hai đều kêu ngục. Bạn thân đã kéo tôi đi ăn cơm. Nhìn một bàn đồ ăn nóng hổi. Tôi đã bị đói trong nhiều tháng khi tận thế đến. Đây là bữa ăn đầy đủ đầu tiên. Ăn xong thì bạn thân đi mua sắm. Còn tôi thì đeo khẩu trang và mũ lưỡi chai. Lại đến trước buồng điện thoại. Xin chào, tôi là người dân nhiệt tình Triều Dương. Trong điện thoại yên lặng một lát. Sau đó vang lên tiếng một chàng trai uy nghiêm. Là cô, liên quan đến bệnh của Vương Tử Cường. Cô có biết gì đó không? Một bệnh truyền nhiễm rất mạnh, virus lây lan qua nước bọt. Họ không cảm thấy đau, sức hủy diệt rất mạnh, điểm yếu duy nhất là bộ não. Hơn nữa Vương Tử Cường không phải là một người duy nhất, có rất nhiều người đang trong giai đoạn ủ bệnh. Một khi đột nhiên phát bệnh, gây hoảng loạn cho đám đông quần chúng, biến thành đại dịch truyền nhiễm, hậu quả không thể tưởng tượng được. Chúng tôi sẽ tăng cường kiểm soát. Tôi nhăn chặt mày lại. Kiểm soát thông thường sẽ không hiệu quả. Sau đó vội vàng nói. Tối nay sẽ có người bị bệnh ở khu Washington. Ngày mai tàu điện ngầm tuyến số 347 sẽ bùng phát toàn diện và quy mô lớn. Ngày kia thành phố sẽ sụp đổ. 3 ngày sau, cả nước trở thành địa ngục. Bên kia im lặng một chút, sau đó nói cảm ơn bạn đã cung cấp thông tin. Chúng tôi sẽ tiến hành xác minh. Sau khi về nhà tôi mở máy tính lên, đã đăng một bài trên nhiều nền tảng khác nhau. Bài đăng cảnh báo sớm về cuộc tấn công của thây ma, mô tả chi tiết trong tòa nhà văn phòng, siêu thị, tàu điện ngầm. Tất cả các cộng đồng đề xuất các biện pháp phòng ngừa khi gặp phải thây ma ở nhà và các nơi khác. Sau đó lập danh sách vật tư cần thiết để bảo vệ nhà cửa. Bạn thân đi mua sắm về ngồi bên cạnh tôi. Tiểu Hân, tin tức phong tỏa thành phố, cậu từ đâu mà biết? Trên mạng nói đó. Tôi đưa máy tính cho cô ấy xem. Chỉ có 25 lượt xem. Khủng hoảng sinh hóa. Thật không vậy? Thật sự, đáng tiếc là lượt xem quá thấp, không ai xem. Mua CD đi. Tớ sẽ mua một đống CD, đặt trong khu vực bình luận của một video được quay lén. Trong ảnh một người đàn ông đột nhiên trở nên ác độc, bùng nổ và làm người khác bị thương. Cái miệng to đầy máu, hình dạng khủng bố, trông giống như thây ma ấy, giống y như trong phim. Mọi người đều biết, khi bạn tìm thấy một xác sống, đó là thực tế, mọi người vẫn đặt hàng nhiều hơn. Bước ra cửa đi. Triệu chứng hình như rất dữ dội. Tôi phải đeo khẩu trang vào thôi, đừng lây bệnh cho người già và trẻ em trong nhà. Tôi hài lòng nhìn Thủy Quân. Tạo nhiệt độ giả tạo trong khu vực bình luận tăng lên. Sau đó dưới sự hướng dẫn của bạn gái và mua một chương trình khuyến mãi, sức nóng của video đã tăng lên rồi. Khu vực bình luận náo nhiệt hẳn lên. Trời ơi, có một người giống hệt anh ta ở quận Washington. Bây giờ bị cảnh sát nướng trên xe cứu thương mang đi rồi. Tôi vừa nhìn thấy anh ta ở khu phố, lướt đến bài viết cảnh báo ngày tận thế. Hình như mô tả của bài viết cũng giống với cái này. Chẳng lẽ thật sự sắp đến ngày tận thế rồi sao? Tôi là con người, tôi đồng ý với ngày tận thế. Với sự bùng nổ của video, tỷ lệ nhấp chuột của bài viết tăng vọt ngay lập tức. Nó đã biến thành hot search. Bạn thân thì lo lắng không thôi. Tiểu Hân, những gì cậu nói về ngày tận thế có thực sự đúng không? Tôi gật đầu. Tốt nhất là cậu nên nói thật.
Bây giờ chuyển tiếp hơn 1.000 lượt rồi. Tôi sẽ bị bắt mất. Sau đó lại nhìn vào khu vực bình luận, nhẹ giọng lại. Tôi đã làm hết sức rồi. Phần còn lại thì nghe theo mệnh trời thôi. Buổi tối khi tôi đang ngủ, bị bạn thân bên cạnh đánh thức. Tiểu Hân, cậu đã ngủ chơi? Tiểu Hân. Bạn thân sắc mặt nặng nề. Tôi chợt nghĩ tới. Cho dù dùng số của seeding tôi mua để tạo động lực đầy bài, nhưng đó chỉ là trên mạng thôi. Trong thực tế nếu có thây ma đập cửa, nhà chúng ta cũng không vững chắc lắm. Tôi sớm đã nghĩ tới rồi. Kiếp trước trong hành lang lại có thây ma lang thang. Chúng tôi tạo ra một chút tiếng động ở nhà, có thây ma kích động đập cửa ngay lúc ấy. Những ngày lo lắng thế này, tôi không muốn trải qua nữa, nhưng không có cách nào khác. Thời gian quá ngắn, không đủ để nâng cấp lại ngôi nhà. Có lẽ chúng ta nên chuyển đến biệt thự của tôi đi. Bên kia là ngoại ông, ít người thì ít thây ma hơn. Nhà cũng lớn hơn, còn có thể trồng rau. Cho dù chúng ta ở lại 3 đến 5 năm cũng không sao cả. Bạn thân cũng càng nói càng hăng hái. Nói xong còn mở camera giám sát từ xa, lên kế hoạch sắp xếp phòng trước. Ôi, biệt thự có người vào rồi. Tôi ghé qua xem thử, nghiến răng nghiến lợi, Mao Bất Phàm. Bạn trai tái sinh trước khi ngày tận thế đến. Hắn điên cùng tích trữ hàng, chỉ chờ tận thế đến, mang theo tiểu ba đi ăn uống no say, xưng vương vào ngày tận thế. Nhưng ngày tận thế không đến. Bởi vì tôi cũng được tái sinh, báo tin tức ngày tận thế cho quốc gia. Nửa đêm, một nhóm lớn công nhân bận rộn đi qua đi lại trong biệt thự. Mao Bất Phàm ở bên cạnh nói năng không ngừng, chỉ trỏ tay chân, mà trong lòng hắn là tiểu tam Liễu Như Yên trang điểm đậm đầy mặt. Hai người ôm ôm ấp ấp, đi dạo một vòng trong biệt thự, cuối cùng ngã trên chiếc giường lớn sang trọng. Liễu Như Yên nhỏ giọng thì thầm. Đáng ghét, anh có một biệt thự lớn thế này, sao chưa từng nói với em chứ? Những vật tư này cũng phải vài triệu. Thì ra anh lại giàu như vậy. Mao Bất Phàm cười đắc ý, vỗ ngực tự hào, hạ thấp mình sẽ không bị ai soi mói. Vị hôn thê của anh có biết không? Cô ta ngu ngốc, cô ta có thể biết gì? Vậy tại sao anh lại cưới cô ấy? Cô ta có thể làm bảo mẫu cho chúng ta. Không có tình yêu, ai giặt quần áo nấu ăn cho chúng ta đây? Bản ghi âm chói tai được gửi đến, bạn thân lo lắng nhìn tôi một cái. Sắc mặt tôi bình tĩnh, mặt chẳng đổi sắc. Anh ta nói không phải giả. Kiếp trước tôi đã phục vụ họ như vậy. Lúc đó Mao Bất Phàm gọi điện thoại kêu nghèo kể khổ, cầu xin tôi nhận ít hơn 100.000 tiền sính lễ. Trên thực tế, hắn đã thanh toán mọi khoản trước khi kết hôn, lén mua nhà, không thèm viết tên tôi. Tôi không hề nghĩ nhiều, nghe nói chúng ta có nhà rồi, tôi hào hứng mua một đống đồ ăn đến trước nhà. Không ngờ vừa mở cửa, chỉ thấy Mao Bất Phàm ôm Liễu Như Yên, ngồi trên sofa, đau khổ, khóc trời đất đen tối. Khi tỉnh lại, bên ngoài đã bị thây ma bao vây. 3 người chúng tôi ở trong này, không thể ra ngoài. Nhưng tôi hai tay khò đánh lại 4 tay, bị họ ép giặt giũ nấu cơm cho họ. Mùa đông lạnh giá, tôi trốn ở trong phòng khách, được bọc trong áo khoác và run rẩy vì lạnh. Tôi vốn tưởng là khi đó là một thảm họa cực đoan, trái tim con người mới lộ ra rất hiểm ác. Có lẽ một số người vốn đã là ác quỷ. Trong video, Liễu Như Yên cùng Mao Bất Phàm lăn lộn ôm nhau ngủ trong chăn. Có người báo cáo anh đã đột nhập vào nhà riêng. Liễu Như Yên hét lên một tiếng, tay chân loạn xạ trốn vào trong chăn, che kín toàn thân mình. Sau đó hoảng sợ nhìn một đội cảnh sát tràn vào cửa. Một nhóm công nhân thăm dò bước vào, còn có bạn thân sắc mặt lạnh lùng và tôi nữa, hai mắt chớp chớp, vội vàng ngất đi. Hãy đi với chúng tôi một chuyến. Thân thể của Mao Bất Phàm lắc một chút, mặt hắn méo mó, khó khăn vắt ra vài chữ từ kẽ răng. Không đi được, bị kẹt rồi, trời đất ơi. Người thành phố chơi rất giỏi, cảnh sát run giọng nói, kêu khẩn cấp gọi xe cứu thương. Đàn ông và phụ nữ khốn nạn nằm trong khăn trải giường, tự xếp chồng lên nhau được đưa vào giường trung chuyển khẩn cấp. Trên đường đi qua, mắt người qua đường đều nhìn thẳng. Trời ơi, anh trai, đây là thứ tôi phải thấy vào nửa đêm sai. Giới trẻ thời này cứ động một cái là vào bệnh viện. Thật là chết người. Mao Bất Phàm và Liễu Như Yên co đầu lại, dùng tay che mặt. Bạn thân tôi điên cùng chụp ảnh, không ích kỷ mà chia sẻ tin đồn cho mọi người. Tôi có thể nói chuyện này cả đời. Tôi mỉm cười, sắp xếp hóa đơn và hình ảnh bàn làm việc của Mao Bất Phàm, đăng lên hết trong vòng tròn bạn bè, thông báo chia tay. Vòng bạn bè gây chấn động ngay lập tức. Chỉ 10 phút, số lượt thích và bình luận tăng vọt. Mao Bất Phàm và tôi không phải là bạn học bình thường, lại gặp cảnh bố mẹ giục kết hôn. Vì vậy, có rất nhiều bạn bè trong vòng bạn bè. Bố mẹ tôi ngay lập tức gọi điện hỏi tình hình. Mấy người bạn nói chuyện riêng an ủi tôi. Cha mẹ Mao Bất Phàm tức giận vô cùng, bảo tôi nhanh chóng xóa đi,
đừng làm mình mất mặt ở trên mạng. Anh em của anh ta cũng khuyên tôi, đàn ông mà, không thể tránh khỏi mắc một chút sai lầm. Không cần phải tính toán chi ly quá. Tôi phản đòn bằng cách gửi ảnh chụp màn hình cho bạn gái anh ấy. Không quá 2 phút, anh ta cũng bị chia tay rồi. Ngay sau đó là nhóm lớp cũ, nhóm cựu sinh viên, nhóm đồng nghiệp nam, tất cả đều xuất hiện một người đàn ông tên là Cơm Mềm. Bản ghi điệp của hồ sơ ngoại tình, từ ngữ sống động, thông tin chi tiết, thậm chí còn có liên kết video. Tôi nhìn qua bạn thân một cái. Yên tâm, không nên bỏ lỡ chuyện hay mà, an toàn rồi. Khi Mao Bất Phàm và Liễu Như Yên từ phòng cấp cứu đi ra, khi giả vờ mặc quần áo, nhưng không biết bọn họ đã bị lột đi mấy lớp da. Danh tiếng bị hủy hoại. Trong đồn cảnh sát, Liễu Như Yên vừa nhìn thấy điện thoại thì phát điên lên. Vu Huân, cô đồ đàn bà đáng ghét này. Ai bảo cô đăng lên mạng hả? Cô ta hét lên, xông đến muốn cho tôi một bạt tai. Tôi vội vàng né tránh. Cảnh sát nhanh tay ngăn cô ta lại. Ở đồn cảnh sát còn dám đánh người. Đồ phụ nữ độc ác này. Cô không được chết yên đâu. Tôi chết hay không thì khó nói, dù sao hai người cũng đã chết rồi. Mao Bất Phàm nhìn chằm chằm vào điện thoại di động, nhìn như muốn đục một cái lỗ trên điện thoại. Hắn bình thường rất có mặt mũi, không lòe loẹt chỉn chu thì không ra khỏi cửa. Nhưng bây giờ, hình ảnh của hắn ta đã được lan truyền khắp nơi. Mao Bất Phàm sắc mặt tái nhợt nhìn điện thoại di động, cuối cùng không thể nói ra được lời nào, trực tiếp ngất xỉu. Liễu Như Yên nhào tới muốn đánh thức hắn ta. Tôi trực tiếp đi lên, mở cung trái phải, điên cuồng tát anh ta. Tôi không cho phép anh ta bỏ lỡ bất kỳ giây nào làm anh ta chết vì nhục. Liễu Như Yên thì ngồi dưới đất gào thét. Hu hu, tôi phải làm sao đây? Tôi không còn làm người được nữa rồi. Mao Bất Phàm lau mặt, có vẻ bình tĩnh hơn rất nhiều, đưa tay che miệng Liễu Như Yên, thì thầm vài câu gì đó với cô ta. Tiếng khóc của Liễu Như Yên lặng lẽ ngừng lại. Cô ta ngẩng mặt lên, trước ánh mắt dò xét của cảnh sát, miệng nở một nụ cười khinh miệt. Mao Bất Phàm lúng túng đứng dậy đi về phía tôi. Tiểu Hân, sự việc không như những gì em đã thấy đâu. Em rút lại bảo án đi, thực ra đều là hiểu lầm thôi. Hiểu lầm chỗ nào? Mao Bất Phàm tiến về phía trước, hạ giọng thì thầm. Tiểu Hân, anh sẽ nói thật với em. Tận thế sắp đến rồi, anh làm tất cả những chuyện này là vì em. Trước đây rút hết tiền của em là để mua vật tư, vẫn chưa đưa cho em dùng. Sau này tận thế, tiền cũng chỉ là giấy vụn, hàng hóa mới là thứ thiết yếu. Anh đã cố hết sức, chỉ là để hai chúng ta có thể sống tốt trong ngày tận thế. Không ngờ lại làm cho em hiểu lầm. Thời gian đang gấp gáp lắm rồi, không thể trì hoãn ở đồn cảnh sát này nữa. Em nghe lời anh đi, nhanh chóng rút đơn kiện, nếu không thì không kịp nữa mất. Tôi nhìn anh ta một cách rất kinh ngạc. Bảo sao anh ta và Liễu Như Yên đột nhiên bình tĩnh lại. Thì ra trong mắt anh ta, những người chúng tôi ở đây đều là người chết. Anh ta vẫn tưởng vào ngày tận thế, trật tự sẽ sụp đổ, vi phạm pháp luật không cần phải trả bất kỳ giá nào. Vì vậy vẫn hết sức vui vẻ, tùy tiện làm càn. Thật tò mò nếu ngày tận thế không đến, xã hội hoạt động bình thường, anh ta sẽ trông như thế nào nhỉ? Tôi bắt đầu mong chờ. Nếu ngày tận thế quá nguy hiểm như thế, anh cứ ở lại đây, nghiêm túc để bị giam 15 ngày. Có ăn có uống, có cửa sổ sắt. Sambi có đến cũng vẫn được an toàn. Sau đó tôi trực tiếp quay lại và ra ngoài cùng bạn thân, không để ý tới anh ta nữa. Phía sau Mao Bất Phàm không cam lòng hét lên thật lớn. Vũ Hân, tôi đã cho cô giờ cơ hội cô không giúp rồi. Tôi, sau này không có gì ăn cũng đừng đến cầu xin tôi đấy. Bạn trai tái sinh trước khi ngày tận thế đến. Hắn điên cùng tích trữ hàng, chỉ chờ ngày tận thế đến, ăn no uống say với Tiểu Tam, xưng vương ngày tận thế, nhưng ngày tận thế không đến. Bởi vì tôi cũng được tái sinh, đã báo tin tức ngày tận thế cho quốc gia. Chúng tôi vừa bước ra khỏi đồn cảnh sát, phát hiện bên ngoài đều là những công nhân đang đi tìm Mao Bất Phàm. Nhưng trong giây tiếp theo, đột nhiên lại bị biến đổi đột ngột. Một công nhân bất ngờ bùng nổ ôm lấy người bên cạnh, cắn vào cổ anh ta. Ngay sau đó đám đông bắt đầu bạo loạn. Cảnh sát lập tức chạy ra. Hai người nắm lấy vai anh ta, kéo anh ta lên khỏi mặt đất. Hai mắt anh ta đỏ ngầu, trong miệng không ngừng rỉ nước. Chân tay lộn xộn vung lên, sắp thoát khỏi sự kiểm soát của cảnh sát. Cảnh sát trực tiếp lấy súng điện ra, ấn súng điện xuống, vứt người xuống dưới đất. Tôi nhìn chằm chằm người nằm trên mặt đất bị cắn. Anh ta cũng bị nhiễm bệnh rồi, mau khống chế anh ta nhanh lên. Tôi và bạn thân đã làm việc này cả ngày, hai mí mắt đã dán chặt vào nhau. Về nhà thì ngủ ngay. Trưa ngày hôm sau vừa mở điện thoại di động, tôi đã thấy tắc một hot search. Chính quyền thành phố đã đưa ra một thông báo. Gần đây, thành phố phát hiện bệnh truyền nhiễm cấp tính không rõ nguyên nhân. Để ngăn chặn sự lây lan của virus, bảo đảm an toàn tính mạng của người dân, bắt đầu thực hiện quản lý phong tỏa từ bây giờ. Bên dưới đã có hàng ngàn bình luận. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Quản lý gọi điện thoại bảo tôi không cần đi làm nữa. Tôi cứ tưởng mình sắp bị đuổi rồi. Hôm qua lướt trúng một bài đăng cảnh báo về Sambi. Có khi nào là thật không? Có thể, có người trong lớp toán của chúng tôi đột nhiên phát điên. Tôi nghi ngờ một cách hợp lý là thây ma.
Sự tiến triển của virus giống như kiếp trước. Điểm khác biệt đó là toàn bộ công dân đã được chính phủ sắp xếp trở về nhà theo từng đợt trong thời gian, được cách ly trong nhà mình. Tuyệt nhất là có thể tránh được khỏi trạm tàu điện ngầm, tránh được nguy cơ bùng phát zombie. Nguyên nhân dẫn đến ngày tận thế sẽ bị bóp nghẹt trong trứng nước. Sau đó tôi bắt đầu tìm kiếm trên toàn bộ trang web thông tin về tuyến tàu điện ngầm tuyến số 3. Kiếp trước, tuyến số 3 là nơi xảy ra đợt bùng nổ zombie đầu tiên. Nhìn thấy thông báo ngừng hoạt động được đăng bởi số công khai của tàu điện ngầm, tôi thở phào nhẹ nhõm. Lần này trạm tàu điện ngầm không bùng phát zombie nữa. Quỹ đạo của số phận dần dần lệch khỏi đường dây so với kiếp trước. Điện thoại tôi rung lên, là điện thoại của bố mẹ. Bố mẹ vừa xem tin tức rồi, sợ hãi đến mức nói chuyện đều lộn xộn, liên tục bảo tôi ở yên trong nhà đừng ra ngoài, hỏi tôi có cơm để ăn không. Nghe nói tôi có rất nhiều đồ dùng ở nhà bạn thân, họ mới yên tâm được. Bạn thân tới buổi chiều mới thức dậy, mơ màng ngồi lên ghế chơi điện thoại. Cô út rõ ràng cũng nhìn thấy thông báo phong tỏa. Máy bay đã ngừng hoạt động, nhưng bố mẹ tôi vẫn còn ở nước ngoài. Bạn gái lo lắng ngước mắt nhìn tôi. Tiểu Hân, ở nước ngoài có virus zombie không? Cô ấy hẳn là đã mơ hồ đoán được chuyện tôi tái sinh rồi. Bố mẹ cậu bây giờ ở đâu? Bạn thân tôi vội vàng nói về một thị trấn nhỏ ở châu Âu. Tôi chưa từng nghe qua, kiếp trước cũng chưa từng để ý. Tôi suy nghĩ một chút. Châu Âu ít người, cho dù có virus thì mức độ lây lan cũng không nhanh. Bảo họ chuẩn bị thêm đồ ăn, ít đi dạo bên ngoài hẳn là vấn đề không lớn. Bạn gái lập tức gọi cuộc gọi video. Ôi, con gái ngoan. Có chuyện gì vậy? Bạn thân giống như hạt đậu vậy. Nói liền thoáng về chuyện xảy ra trong 2 ngày rồi. Mẹ ơi! Chuyến du lịch của hai người với bà Vương cứ tạm dừng lại trước đi, mua thêm đồ ăn ở khách sạn. Dạo này đừng ra ngoài nữa. Đồ bơi mẹ cũng đã mua hết rồi, chỉ chờ chụp ảnh bên bờ biển với dì Vương của con thôi. Dì Lưu không vui nói, mẹ cứ nghe lời con đi, lần sau con sẽ đưa bố mẹ ra ngoài, được không? Được rồi, chụp ảnh có gì gấp. Biển thì Vân ở đó. Nghe lời con gái đi, qua được đoạn này, về nước cửa hàng miễn thuế mua mấy cái túi cho mẹ con bà. Ngay sau đó, dì Vương cũng ngồi xuống ghế sofa đến trước điện thoại di động. Trong nước có thây ma thì liên quan gì đến chúng ta? Lo được lo mất quá đi mất. Được rồi, mọi người không đi thì cứ không đi đi, đừng trì hoãn chúng tôi. Ngày nào cũng nhút nhát thế, tôi chẳng muốn nói nữa. Vậy, chuyến đi ban đầu đã hoàn toàn chia tay. Cúp điện thoại đi, bạn thân cuối cùng cũng yên tâm. Lúc này trời đang tối dần. Thời gian sắp đến 8 giờ tối. Cũng là thời điểm mà xác sống kiếp trước bùng phát toàn diện. Tuy nhiên, trạm tàu điện ngầm nơi thây ma nổ ra ở lúc này chỉ có tối đen như mực, trống rỗng không một bóng người, đường phố cũng chẳng có một ai, dường như càng thêm phần ảm đạm. Đèn trong tòa nhà dân cư sáng rực rỡ, nhà nào cũng đều sáng đèn, làm theo yêu cầu của chính phủ. Mỗi người một phòng, cách ly riêng biệt, ngay cả khi có ai đó bị biến đổi, cũng có thể kiểm soát tác hại đến mức thấp nhất. Thời gian cứ trôi qua từng giây, tôi cầm điện thoại, lòng bàn tay toát mồ hôi. Sự bùng phát của thây ma có thể được ngăn chặn không? Ngày tận thế có thể thay đổi được không? Tôi liên tục làm mới trang. 30 phút. Ngôi sao có thêm vài người thân để được giúp đỡ. Cư dân mạng bảo họ nhanh chóng gọi cảnh sát. 2 giờ, tất cả các loại tin nhắn cầu cứu đều ở khắp nơi. Có người bắt đầu sắp xếp số điện thoại đường dây nóng cứu hộ ở các khu vực pháp lý khác nhau. 3 tiếng sau, đường dây nóng bị tê liệt. Báo động không ai kết nối. Bệnh viện không ai trả lời. Mặc dù cơ gông tòa có hiệu quả ngăn chặn sự lây lan hàng loạt của virus zombie, đặt xác sống trong mỗi gia đình, nhưng nó cũng làm mất tập trung lực lượng cảnh sát. Hầu hết mọi người không có cách nào để nhờ giúp đỡ, đành phải đăng lên mạng. Thây ma biến thành đột nhiên, mọi người mất cảnh giác, nhìn người thân quen thuộc nhất biến thành một con quái vật hung dữ. Thống kê sơ bộ tổng số thây ma. Đó không phải là một con số lạnh lẽo, mà là từng sinh mạng có máu có thịt, từng gia đình tàn vỡ. Một miếng xác trên mạng, khóc than khắp nơi. Tôi thấy rất lo lắng. Cho dù có sống lại, tôi cũng không thể cứu tất cả mọi người. Nhưng ít nhất lần này đất nước chúng ta đã không sụp đổ. Không phải sao? Bạn trai tái sinh trước khi ngày tận thế đến. Hắn điên cùng tích trữ hàng, chỉ chờ ngày tận thế đến, cùng nhau ăn uống no say với tiểu tam, xưng vương ngày tận thế. Nhưng ngày tận thế không đến. Bởi vì tôi cũng được tái sinh, đã báo tin tức của Marcy lên quốc gia. Tôi tìm ra bài viết dự báo ngày tận thế kia, mua quảng cáo lần nữa. Nước bọt của thây ma có chứa virus, có thể dùng mũ bảo hiểm xe điện, túi nhựa hay bao tải. Băng keo mạnh 5 quấn quanh đầu của thây ma, tránh bị cắn. Tôi đã liệt kê chi tiết các đặc điểm của thây ma. Cư dân mạng chợt nhận ra, phương pháp của bài viết này chắc chắn hữu ích. Bạn trai tôi đột biến rồi.
Vừa lúc đó tôi nhét một quả bóng vào miệng anh ấy. Tôi dùng dây thừng và còng tay, trói chặt trên ghế rồi. Nếu không thì tôi cũng chẳng còn sống mà đăng bài nữa. Trên mạng, những bài viết bối rối và tuyệt vọng dần dần ít đi. Tính cách mạnh mẽ quật cường của người Hoa không ngừng thể hiện ra. Nhiều người chọn cách tự cứu mình, không tiêu hao quá nhiều lực lượng cảnh sát thở hổn hển, có thể thống kê một cách có tổ chức tình hình của các hộ gia đình, mức độ nguy hiểm, rồi lại tiến hành giải cứu một lần nữa. Tình hình dần được cải thiện. Mấy ngày sau đó, phong tỏa toàn Trung Quốc vẫn đang không ngừng tiến hành. Số bệnh nhân mới vượt qua đỉnh điểm, bắt đầu giảm dần. Mọi người đã quen với cuộc sống bị phong tỏa ấy, hàng ngày làm việc và học tập như bình thường. Và lúc này, virus zombie đột nhiên bùng phát trên diện rộng ở nước ngoài. Bạn thân vội vàng gọi điện thoại cho mẹ Lưu. May mà mẹ Lưu đã nghe lời con gái mình, mua xong đồ ăn thức uống, trốn ở trong khách sạn tạm thời không sao. Ngày càng có nhiều video ngắn như phim thảm họa truyền đến trong nước. Hoa Quốc luôn ghi nhớ người Hoa ở nước ngoài, đang phát thông báo ngay. Tất cả người Hoa ở nước ngoài vui lòng nhanh chóng đến đại sứ quán địa phương để trú ẩn. Sau 3 ngày, Quốc hội Trung Quốc sẽ phải máy bay đặc biệt đón công dân về nhà. Bạn thân bất ngờ gọi điện thoại cho bố mẹ. Tôi nhìn thấy tin tức này cũng không khỏi bật khóc. Có thể là hộ chiếu Hàn Quốc, tôi không thể đưa bạn đến bất cứ nơi nào trên thế giới. Nhưng khi chiến tranh và thảm họa đến, họ sẽ đón bạn về nhà từ bất cứ nơi nào. Trong thời gian này, nhà tù cũng trải qua khủng hoảng thây ma, nhưng may mắn là chính phủ đã kịp thời cử cảnh sát đến trấn áp, nhanh chóng khống chế chúng. Điều này khiến cho rất nhiều người muốn tranh thủ chạy trốn, thất vọng. Mao Bất Phàm cũng ở trong đó. Đến khi ngồi tù đủ 15 ngày, anh ta mới được thả ra. Vừa mở điện thoại, tiếng tin nhắn cứ vang lên không ngừng. Tất cả đều là tin nhắn đe dọa từ kẻ cho vay nặng lãi. Liễu Như Yên chật vật xuất hiện ở ngã tư, nhìn chằm chằm vào Mao Bất Phàm. Tất cả là anh, tất cả là tại anh lừa tôi, ngay tận thế gì đó sắp đến. Tôi thế chấp căn nhà và mua đồ dùng. Nhưng kết quả thì sao? Nói đến đây, cô ta lấy tay ra và đối mặt với Mao Bất Phàm, muốn đâm chết hắn. Mao Bất Phàm một cước đạp tung Liễu Như Yên, quay đầu lại và chạy. Làm sao có thể như vậy? Tại sao ngày tận thế lại không đến? Tại sao mọi chuyện lại khác với kiếp trước? Hắn mua vé, định đi nơi khác trốn một thời gian, nhưng vừa đến cổng ga đường sắt cao tốc. Mao Bất Phàm có phải không? Đi với chúng tôi nào. Tôi ngồi trên sofa xem TV. Thời gian vô tình đã qua 3 tháng rồi. Trung Quốc phát triển vaccine ngăn ngừa virus thây ma và đưa vào sử dụng lâm sàng. Cha mẹ của Mao Bất Phàm gửi tin nhắn đến cầu xin tôi vay tiền tôi. Tôi lại gửi ảnh của Mao Bất Phàm, giữ lại không xóa để cảnh báo. Trên đường tôi đứng từ xa nhìn người đàn ông ăn xin đang lê dài trên mặt đất. Mao Bất Phàm